vào mùa hè thường vượt quá 30 độ C. Cuộc sống trong những tháng nóng nhất năm trở nên đặc biệt phức tạp. Ở những khu vực có lượng mưa hàng năm là 500 mm, nước ngọt thường rất khan hiếm. Hầu hết các loài cây ở đây đều có lá dày và có sức đề kháng tốt, có khả năng trữ nước trong thời tiết nóng của mùa hè. Nhiều loài động vật bị buộc phải thích nghi với khí hậu bán khô cằn của vùng địa Trung Hải bằng cách thu nhỏ kích thước và thay đổi hình dạng. Nhưng đối lập với những gì bạn nghĩ, đây lại là một điểm nóng về đa dạng sinh học. Chúng ta đang ở Sierra Morena, trải dài khoảng 400 km. Dãy núi Sierra Morena nằm ở phía nam bán đảo Iberia. Dãy núi này có vài đỉnh cao hơn 1.300 mét. Thảm thực vật nơi đây thích nghi rất tốt với kiểu khí hậu, chủ yếu là bán khô cằn. Hầu hết các khu rừng ở trung tâm và phía bắc châu Âu chỉ có hơn 10 loài cây. Tuy nhiên, các khu rừng ở phía nam châu Âu thì đa dạng hơn nhiều. Dù có thời tiết nóng bức và địa hình khô cằn, Sierra Morena là nơi sinh sống của hơn 50 loại cây thần gỗ và vô số các loại cây nhỏ. Các loại cây chiếm đa số ở những vùng khô nhất là sồi xanh và sồi có vỏ làm nút bẩn, cùng với rừng ô liu đặc trưng, tạo nên phong cảnh của vùng núi non này. Những cây xanh quanh năm này có lá dày và có sức chịu đựng cao để có thể giữ nước khi nhiệt độ tăng cao vào mùa hè. Ở dãy núi này, chúng ta sẽ tìm được những giống tùng bách khác nhau, rừng thông đá bản địa và các loại cây lấy gỗ khác, được con người trồng lại, tất cả tạo nên màu sắc vô cùng xanh tươi cho phong cảnh ở Sierra Morena. Cạnh những cây gỗ lớn này là vô số những loại cây nhỏ. Trong đó nổi bật nhất là các loại thảo mộc thơm ngát và các cây bụi, hồng đá hương thảo, oải hương và cỏ xạ hương, cũng như những loại cây nhỏ khác đã tạo nên một tấm thảm nhiều màu sắc, sặc sỡ vào mùa xuân. Mùa xuân ở Sierra Morena là một món quà của cuộc sống. Ở đây, trong hệ sinh thái phức tạp này, ta có thể tìm thấy những loài mèo đang bị đe dọa nhiều nhất trên hành tinh. Đó là linh miêu. Linh miêu là loài đặc hữu ở Nam Âu, nhưng ngày nay lãnh thổ của chúng đã bị giảm đi, chỉ còn ở một số khu vực tại nửa phía nam của bán đảo Iberia, và Sierra Morena là một trong số những khu vực này. Con đực sống đơn độc này đang đi tuần tra ở khu vực săn mồi của nó và tìm kiếm thức ăn. Như thường lệ, nó di chuyển một cách nhẹ nhàng để rình bắt bất cứ con mồi tiềm năng đang sơ hở nào. Một đàn chim ác là Iberia đã phát hiện ra sự có mặt của nó và kêu lên thất thanh, gây nên một cảnh tượng hỗn loạn. Đây là tín hiệu cảnh báo cho tất cả các cư dân cổ phần này của Sierra Morena rằng con đinh miêu đang lén lút đi săn. Mặc dù vậy, con linh miêu vẫn tiếp tục. Nó biết rằng trong đám cây cỏ dày đặc kia có con mồi mà nó yêu thích. Đó là thỏ. Thỏ tìm nơi ẩn náu và thức ăn ở khu vực có cây cối ken đặc. Chúng đã thích nghi với môi trường này. Hệ tiêu hóa của chúng phát triển, cho phép lấy được các chất dinh dưỡng và nước từ đám cây cỏ xung quanh chúng một cách hiệu quả.
Ở đây, thỏ là một mắt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn và tất cả các động vật ăn thịt đều phụ thuộc vào chúng. Mặc dù thỏ sinh sôi rất nhanh, song dịch bệnh đã làm giảm đáng kể số lượng thỏ ở một số khu vực. Đây là một trong số các lý do tại sao linh miêu Iberia đã từng đứng trên bờ vực tuyệt chủng. Vào cuối thế kỷ thứ 20 có chưa đầy 100 con linh miêu Iberia sống ở nơi hoang dã. Con linh miêu này không hề đơn độc. Loài đại bàng dũng mạnh nhất đang bay lượn trên bầu trời và đậu xuống gần nơi linh miêu đang đi săn. Đại bàng vàng là một thợ săn đầy kinh nghiệm và mặc dù nó có thể ăn con mồi khác, thậm chí là xác thối, nhưng thỏ là một phần quan trọng trong thức ăn của nó. Nếu hôm nay nó muốn ăn thỏ, thì con linh miêu tốt nhất là nên cẩn thận. Từ chỗ đậu đại bàng vàng có tầm nhìn tốt hơn để quan sát bất kỳ chuyển động nào một cách nhanh hơn, thậm chí là từ xa. Chiến lược của linh miêu là sẽ ngụy trang bằng cách hòa mình vào đám cây cỏ. Với bộ lông đốm sẽ ăn nhập với đám cây cối dày đặc, nó gần như vô hình. Có thứ gì đó di chuyển trong đám cây cối rậm rạp. Con linh miêu được tận dụng cơ hội, con đại bàng đang bận rộn xỉa lông, nó tấn công con thỏ đúng lúc. Để tồn tại mỗi ngày, linh miêu cần ăn một con thỏ. Sự tồn tại của linh miêu Iberia phụ thuộc rất nhiều vào những con thỏ này. Thỏ chiếm tới 80% khẩu phần ăn của nó. Linh miêu sống sót theo cách này. Ngày mai nó lại đi săn và ăn thịt thỏ. Đại bàng vàng không còn cơ hội nào nữa nên quyết định thử vận may ở nơi khác. Sau khi linh miêu ăn xong, sẽ là lúc nó làm sạch thân mình kỹ càng. Việc giữ một bộ lông sạch sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc tồn tại ở môi trường ngột ngạt này. Nhỏ hơn linh miêu châu Âu, linh miêu Iberia là một ví dụ rõ nét nhất về một loài vật thích nghi với rừng địa Trung Hải. Sau khi bị chia cắt, trong các thời kỳ sông băng, linh miêu chia thành hai loại, linh miêu châu Âu mà ta biết ngày nay. Chỉ nặng khoảng 15 kg, linh miêu Iberia nặng chỉ bằng một nửa so với linh miêu Á Âu, những người anh em nổi tiếng hơn của chúng. Kích thước nhỏ và độ dài sợi lông ngắn hơn giúp chúng chịu đựng mùa hè nóng bức ở Nam Âu. Nhưng dù mùa hè có nóng nực, thì mưa thi thoảng vẫn xuất hiện.
Mặc dù hiếm, nhưng các dòng suối vẫn là huyết mạch, đem sự sống đến Siramona. Gần con sông này nơi thức ăn phong phú, có một cặp dịch xám đã xây tổ. 5 con diệc con non nớt đang háo hức chờ bố mẹ chúng quay về. Tổ của chúng rộng khoảng hơn 1 mét vuông, đang dần trở nên quá chật hẹp. Vì thế những con diệc con đang tuổi lớn bắt đầu đi khám phá môi trường xung quanh. Chúng đã đủ tự tin để khám phá quanh cái tổ và làm vài chuyến rong chơi ngắn. Do diệc là loài chim lớn, lại có cái mỏ rất khỏe, những con diệc xám trưởng thành có rất ít kẻ thù. Song trứng và các con non của chúng thì lại dễ bị tấn công, nên chim bố mẹ thường không để tổ của chúng trong tình trạng không được canh gác. Chỉ khi các chim con đã lớn, chúng mới dám để con lại để đi kiếm ăn. Và với 5 cái miệng ăn háu đói này, cả chim bố và chim mẹ đều phải đi kiếm ăn liên tục. Bỏ lại đằng sau tổ dược xám, chúng ta hãy đi về phía dòng sông. Xuôi dòng, ta bắt gặp những cư dân khác của Siramona. Rùa ao châu Âu. Loài rùa ao châu Âu này không thấy thoải mái ở giữa những tảng đá dưới sông. Ở đây không có chỗ đất bùn nào để chúng ẩn náu. Khi có nguy hiểm xuất hiện, chúng thích một nơi nào đó yên tĩnh và an toàn hơn, nơi chúng tìm được chỗ trú ẩn. Rùa ao là một loài đã thích nghi với đủ mọi địa hình, sông nước, nhưng chúng thích sống ở nơi có dòng chảy chậm và cây cối rậm rạp, đem lại cho chúng nơi trú ẩn an toàn. Rùa ao châu Âu xuất hiện ở khắp vùng lưu vực Địa Trung Hải, nơi điều kiện thời tiết thích hợp nhất cho chúng. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy loài rùa này sống ở gần như khắp châu Âu và một phần của châu Á. Loài bò sát nhỏ này có một cái mai màu đen với các hoa văn vàng xuyên tâm, một số điểm vàng đặc trưng trên đầu và các chi của nó.
là đặc điểm phân biệt nó với các loài rùa khác. Cuối cùng con rùa này đã tìm được một nơi yêu thích. Nơi có dòng nước chảy hiền hòa, với rất nhiều bùn và cây cối rậm rạp. Một nơi hoàn hảo để ẩn náu và tìm thức ăn. Rùa ao là kẻ cơ hội. Chúng sẽ tận dụng bất kỳ nguồn thức ăn nào sẵn có. Từ côn trùng đến động vật lưỡng cư, cá xác thối và thậm chí là cả cây cỏ. Trong những tháng nóng nực nhất, nếu mực nước giảm nhiều, thì một số con rùa ao sẽ ngâm mình giữa đám cây cối. Nguồn nước là nơi thiết yếu cho sự sống. Rất nhiều loài tập trung ở quanh đó, tìm thức ăn và nơi ẩn náu ở đám cây cối xung quanh để trốn kẻ thù. Sự đa dạng sinh thái ở các sông suối ở Sierra Morena thật đáng ngạc nhiên. Và đây là nơi ta tìm thấy diệc xám. Chúng đang kiếm mồi một cách chăm chỉ để đem thức ăn về cho 5 con diệc con háu đói đang đợi ở tổ. Diệc xám bắt cá rất giỏi, nhưng còn có một loài săn mồi hiệu quả hơn nữa. Loài chim bói cá. Với bộ lông sặc sỡ và khả năng bay rất nhanh, chim bói cá là một loài chim nhỏ, sống gần các nguồn nước. Chim bói cá dành rất nhiều thời gian cho việc sửa lông. Nó dùng cái mỏ để trải lông, đồng thời nó tiết ra một chất nhờn, giúp bộ lông không bị thấm nước khi lặn xuống dưới sông, tạo nên một lớp bảo vệ hoàn hảo. Chim bói cá và diệp xám không phải cạnh tranh nhau khi kiếm ăn vì một lý do đơn giản, đó là do kích thước của chúng. Trong khi diệp xám nặng khoảng 2 kg thì chim bói cá chỉ nặng chưa đầy 25 g và con mồi của nó cũng rất nhỏ.
Mặc dù có kích thước khiêm tốn trên, bói cá vẫn là một loài săn mồi đáng gờm. Nó không chỉ ăn cá, mà còn ăn cả những con nòng nọc, côn trùng ở dưới nước giặc ấu trùng hoặc trưởng thành, thậm chí là cả các động vật lưỡng cư nhỏ. Chim bói cá là một loài chim xuất hiện rất nhiều ở khắp châu Âu và Bắc Phi, thậm chí ở nhiều nơi tại châu Á. Nó luôn tìm đến các dòng sông, suối có nước trong với thảm thực vật tương đối dày, cung cấp nơi đậu để nó có thể săn mồi. Màn đêm đã buông xuống. Cùng với đó là một trong những loài vật bí ẩn và bị đối xử tệ nhất. Loài sói. Sói đã từng bị săn, đến mức tuyệt chủng hoàn toàn ở Sierra Leone. Tuy nhiên giờ đây, thỉnh thoảng vẫn có một con sói đơn độc, lảng vảng ở những vùng núi khắc nghiệt này. Hươu đỏ hoạt động suốt đêm vì biết rằng ở Sierra Leone có rất ít loài săn mồi dám nhắm đến chúng. Tuy nhiên, bản năng cho chúng biết là nguy hiểm đang đến gần. Không nói không làm mà đòi có ăn. Một con hươu đỏ lớn đang đi lang thang, cách xa cả đàn. Hành động hớ hênh này có thể khiến nó mất mạng. Con hươu đi vào khu vực rừng rậm. Khi thảm thực vật quá dày và những tán lá tạo thành một tấm màn chắn màu xanh, thì những tia nắng chiếu xuống mặt đất sẽ ít hơn, cỏ sẽ tươi hơn và ngon hơn. Tình cờ con sói đơn độc lại chạm trán con hươu đỏ. Sói săn mồi theo đàn, và một con sói lớn sẽ gặp nhiều rủi ro nếu nó định tấn công một con vật to khỏe như vậy. Việc đó sẽ tốn rất nhiều sức, thậm chí sói còn có thể bị thương nặng. Con sói quyết định sẽ đi kiếm một con mồi khác nhỏ hơn.
Con sói háu đói đã gặp may. Trên đường đi nó gặp một cái xác thối. Đây là nguồn protein mà nó rất cần, và nó có thể tận hưởng mà không mất chút công sức nào. Giờ đã đến lúc nó thỏa mãn cơn đói của mình. Có kẻ cắt ngang bữa tối của nó. Con sói đơn độc không muốn đánh nhau với con linh miêu, nên quyết định bỏ đi, nhưng không quên mang theo miếng mồi. Đêm sắp trôi qua và con sói, sau khi đã no nê, nó lăn lộn trên mặt đất. Việc làm sạch bộ lông bằng đất cát khiến nó cảm thấy dễ chịu trước khi đi tìm một nơi yên tĩnh và cách biệt để ngủ một giấc ngon lành. Mặt trời chói chang dần làm thay đổi màu sắc cảnh quan. Màu xanh bao phủ đồi núi vào mùa xuân và đầu mùa hè đã nhường chỗ cho màu vàng nhạt, cho thấy sự già cỗi đang đến dần. Tất cả các cư dân của Sierra Mona buộc phải thích nghi với những điều kiện sống khắc nghiệt này. Với nhiệt độ lên tới hơn 30 độ C, thậm chí một số cây trổi xanh đã thích nghi với hệ sinh thái này, cũng không thể chịu đựng được cái nóng và đã chết khô. Từ bây giờ chỉ những cá thể khỏe nhất và thích nghi tốt nhất mới có thể sống sót. Con chim hét con này đang đợi bố mẹ mớm thức ăn cho nó như khi nó còn nhỏ. Song mọi chuyện sẽ thay đổi. Đã đến lúc nó phải học cách tự bảo vệ bản thân. Chim mẹ kiên nhẫn chuẩn bị bữa sáng cuối cùng cho chim con. Mặc dù chim bố không còn thấy hành động đó dễ thương chút nào. Trước việc chim con liên tục kêu đòi ăn thêm, chim mẹ buộc làm, nó hiểu rằng đã đến lúc nó phải tự đi kiếm ăn. Nó chuẩn bị dạy cho con mình một bài học, giúp con của nó trở thành một chú chim độc lập.
Nó tìm đủ thức ăn và đem đến gần con chim non. Xong nó nhả thức ăn xuống mặt đất. Đây là cách tốt nhất để dạy chim non tự ăn một mình. Từ bây giờ trở đi, bố mẹ sẽ không còn mớm thức ăn cho nó nữa. Và như sợ chim non còn nghi hoặc điều gì đó, chim bố đã đá nó ra khỏi lãnh thổ của mình. Đã đến lúc chim non phải tự đối mặt với thế giới này. Khi nhiệt độ dần tăng lên, mưa ít đi, các dòng sông bắt đầu khô cạn. Số hồ nước ít ỏi còn lại là những nơi duy nhất mà các loài động vật có thể tìm đến để làm dịu cái nắng đáng sợ của mùa hè. Những ốc đảo nhỏ bé này là nơi tụ họp của các cư dân Sierra Morena. Cả kẻ săn mồi và con mồi đều cần nước để sinh sống. Con nào cũng cần làm dịu cơn khát. Chúng cũng cần nước để làm sạch cơ thể. Một số loài còn bay đi khá xa để tìm một nơi tắm mát. Các loài chim cần tắm táp ở dưới dòng sông hoặc ao hồ. Và không chỉ để làm mát cơ thể, việc tắm rửa giúp chúng loại bỏ bụi bẩn tích tụ trong bộ lông vào những ngày hè nóng bức, cũng như giúp chúng loại bỏ những loài ký sinh trùng đáng ghét. Sau khi tắm táp thỏa thuê, đã đến lúc trải chuốt bộ lông cho tử tế. Việc chăm sóc và rửa lông kỹ càng rất quan trọng cho sự sống của chúng ở môi trường khắc nghiệt này. Khi màn đêm buông xuống, một con cầy Gene chui ra từ hang của nó. Càng gần sông thì càng có nhiều loài chim nhỏ, và khi trời tối, nhiều con sẽ ngủ trong đám cây cối gần đó. Đã đến thời khắc con cày trên đất chờ đợi. Cầy Gene là giống cầy châu Phi, sống ở khắp nơi trên bán đảo Iberia. Chúng được hoạt động vào lúc chạng vạng và ban đêm. Loài vật ăn thịt tinh khôn này thích nghi rất tốt với hầu hết các hệ sinh thái.
Ngoài việc có khứu giác nhạy bén, chúng còn có thính giác và thị giác rất tốt, giúp chúng trở thành kẻ săn mồi đáng gờm. Thức ăn của chúng khá đa dạng từ chuột, thỏ cho đến các loài bò sát. Nhưng thứ mà cầy Saanen thích nhất là các loài chim nhỏ ngủ trong đám cây cối rậm rạp. Với cú nhảy rất chính xác, cầy Jene đã bắt được một con chim sẻ nhỏ. Chúng từng bắt đầu ăn đầu con mồi, sau đó là phần còn lại, bao gồm cả xương và lông. Chúng không muốn bỏ phí bất kỳ nguồn protein nào của con mồi. Cầy Jene là động vật sống đơn độc, thường đi săn vào ban đêm. Tùy thuộc vào lượng thức ăn sẵn có, mà phạm vi đi săn của chúng có thể thay đổi, đôi khi lên tới vài km vuông. Thi thoảng lãnh thổ của con đực và con cái có thể chồng chéo lên nhau, nhưng không bao giờ có hai con đực hoặc hai con cái trên cùng một lãnh thổ. Con cầy Saanen tiếp tục săn mồi nó là một kẻ chiến thắng ở khu rừng Địa Trung Hải này vì nó đã thích nghi rất tốt với nơi đây. Cách đó không xa, một cư dân khác của Kesamona đã không chịu nổi sự khắc nghiệt này và bỏ mạng. Khi những tia sáng đầu tiên của một ngày xuất hiện, những con chim ác là Iberia đã bay xáo xác quanh cái xác con hươu, tìm thứ gì đó có thể ăn được. Mặc dù chim ác là cũng ăn cả xác thối mà chúng bắt gặp ở vùng núi này, nhưng xác con hươu này thì không. Chúng không thể ăn nổi cái xác nặng hơn 100 kg này. Mỏ của chúng không đủ lớn cũng như đủ khỏe để chọc xuyên qua lớp da dày của con hươu. Và phải chờ mặt trời lên thì những kẻ duy nhất có thể làm công việc đó mới xuất hiện. Kền là những động vật chịu trách nhiệm, giúp cho các xác thối biến mất khỏi hệ sinh thái phức tạp này. Kền chuyên định vị và ăn xác thối của những động vật có móng guốc lớn và các loại gia súc. Việc loại bỏ những cái xác thối này giúp ngăn ngừa dịch bệnh, vì vậy chúng đã làm rất tốt việc dọn vệ sinh. Kền có hệ tiêu hóa cực kỳ khỏe mạnh, có thể tiêu diệt nhiều loại mầm bệnh, gây nên các loại dịch bệnh. Chúng cũng cho thấy khả năng thích nghi rất cao, nên có thể chịu được một số loại vi khuẩn nhất định trong cơ thể